have a topic sentence, and the topic sentence should have the topic, right? And also a controlling idea. So you have the topic, and then you ask yourself, what is about that topic that I want to write about? So you say that, okay, using Facebook is harmful, or Facebook is harmful. So the topic is Facebook, and harmful is your controlling idea, right? And in your paragraph, you need to demonstrate why Facebook is harmful. So you need to justify. So the reasons why Facebook is harmful. And last week, so I think maybe some of you were absent from last week class, and we talk about the qualities of a paragraph, and a paragraph should have the first quality, that is unity, right? So whatever you do in your paragraph on the sentences in the paragraph need to support your central idea, that is the topic sentence. Okay, so you put your message in the topic sentence that, okay, Facebook is harmful, for example. So whatever you do halfway through, even though that you think of other good points of Facebook, but please refrain from doing that, because if you put them in and then you digress from the main focus of your paragraph. So pay attention. So unity, right? Unity. So that means you need to be consistent with the message that you put in your paragraph. That is your topic sentence. So if you don't want to shape your paragraph in that way, you don't want to say that Facebook is harmful, and you think of other messages or another message that you want to convey in your paragraph, and then you might want to reshape it. But I think in a test or in an examination, and that would be very risky, right? Because you don't have time to change and then reshape your paragraph. So from the very beginning, when you receive a topic, think about it. Think about your message. Think about what you want to say, for example. Okay, unity, and then completeness. Whether you have enough reasons, or whether you have provided enough or sufficient reasons and examples in order to support your message, right? In order to illustrate your topic sentence or not, that is completeness. And think about how you organize your ideas. Are you organizing your ideas in the order of importance? What goes first and what goes next, and so on. And also think about the coherence, cohesion, the connection within the paragraph. And think about the variety of lexical items that you use in the paragraph. Because as a learner, right, so you want to demonstrate, at least to your teacher who marks your paper, right, your paragraph, that you have a wide range of lexical items when you write in your paragraph, because you don't want to repeat the words, right? Sometimes you say that, okay, I don't want to repeat the words, but my vocabulary is limited, so I just repeat words without being aware of, or maybe you are aware of your repeated words, but you don't know other words in order to replace them, for example. So think about how you can expand your lexical repertoire, right? So lexical, or how you can expand your vocabulary, so that you can show that you have different lexical means in order to write. Okay. And now let's see what you have here. Minh Tiếng, is it okay that I show your name here, or? Yeah, No, it's okay. It's okay. Now I would like you to tell me. So so each week you write paragraphs, right? You write something, and I pick randomly a few paragraphs or a few essays, so that, and then I go through them, and then I give you feedback. But if you are not happy showing your names, and then I can remove your names. I can just
I can just copy the paragraph into another Word document, right? So without showing your name here. But Minh Tiện, yeah, okay, that's fine. Now let's see. So virtual learning. So as you can see, this is the topic, virtual learning. Okay, virtual learning. So here you have virtual learning, and here virtual learning is definitely crucial for students, even during the era of COVID-19 pandemic, right? So I think it should be pandemic or epidemic. Epidemic, I think it's not as severe, right? Okay. So you need to demonstrate why you say virtual learning. So you can use online learning, virtual learning. So think about if you use online. So the topic is online learning. I think it's a good word that you use here, virtual learning, right? So you have virtual learning. Yes. So you have virtual learning there. I think that's a good word. So I think, yeah, virtual learning. So you have a good word here, virtual learning. Oops. Before you start writing your paragraph, maybe it's a good idea to think about the different words that you might want to use. And why do we need to do this? Because when you're under time pressure, right, and then when you are driven by the meanings that you want to convey in your paragraph, because you are driven by the meanings, okay, you search, so you think about the ideas that you want to say, and sometimes you forget I think the different lexical items that you desire or you want to use. So online learning. Could you give me other synonyms? Now, before I get into your paragraph. Okay, we talk about online learning, virtual learning. What else? Okay. Web-based classes, yes. Tiếng, yes. What else you have? So in the chat box, so web-based classes, yes. Virtual learning. What else? We have remote classes, right? Web-based classes, as Tiếng said, right? Okay. What else? We have the physical classrooms. Physical classrooms, that means traditional classroom, right? So that's the opposite way. But sometimes when you provide your arguments, right, your justifications, and then you think about, you want to compare or you want to relate to the traditional, the physical classrooms or the face-to-face classroom, right? Okay. They are not. So virtual learning is the opposite of physical or traditional face-to-face classrooms. But say the synonyms, think about the synonyms and antonyms as well. Okay. And yes. And what else do you have? You can say the online mode, the virtual, right? So and many others. So think about that. And then you talk about the benefits here, like crucial. What do you mean by crucial here? So you mean very important or what? Minh Tiến, so what do you mean here? Okay, vital or important, yes. Okay, so I want to make sure that I get your idea before I give my feedback, because otherwise I might distort the meaning that you want to say. To begin with, it can develop both teachers and learners. It can help both teachers and learners. Now, pay attention in your message here. You say that crucial for students, and you go further, and then you say that it can help both
teachers and learners protect their health from the effects of the COVID-19 virus, right? I think you should use here, I think plural or singular. I think that's the and the. Okay. All right. And I think you can remove this as well. Remove this, remove teachers and because you might want to focus on students, because in your message in the topic sentence, you focus on students. So you can remove teachers here, but let's leave it there and see what else you have, right? Okay, protect their health from the effects of COVID-19. And so why do you say that? Okay, online learning protect people's health. And then you can say they don't need to meet you. Who is you? Yeah, I think the you is should be deleted in this paragraph. Yeah. Okay. So to meet face to face, yes, because they can interact with each other through technological devices such as, okay. Now, you say that, okay, so you need to follow up and say why online learning protect learners from the effects, the impacts of the COVID-19 virus. So you need to justify. But I think this sentence doesn't seem to be a good follow-up on your previous sentence, right? Cái ý của bạn nói ở đấy là học online là giúp cho giáo viên và người học bảo vệ được sức khỏe trong cái thời dịch, đúng không ạ? Để tránh khỏi cái ảnh hưởng của Covid. Thì mà tránh khỏi là như thế nào, làm sao bảo vệ là bảo vệ như thế nào? Bởi vì là em nói cái ý đầu này là bắt đầu đúng này. Không phải là vì họ có cái công cụ này mà cái này nhờ có cái công cụ này. Thì cái ý của mình ở đây chưa rõ, em phải nói là people do not need to meet face to face. Therefore, they can avoid what? Họ không có gặp trực tiếp cho nên họ có thể tránh gây lây nhiễm, vân vân chẳng hạn, hoặc lại tránh là tránh bị nhiễm Covid chẳng hạn. Như thế mới follow up với cái ý này, đúng không? Thì cái mặt này của bạn là hơi bị lạc qua cái này. Không phải là bởi vì họ they don't need to meet face to face. So what? How can they stay more healthy? How can they stay away from the COVID-19 virus when they meet online? Because yes, they don't have to meet face to face, so that could reduce the chance or the likelihood of getting the COVID, right? So they don't have to meet face to face. That's, you can say, reducing the likelihood of getting or contracting, right? So you can say contracting COVID-19, right? Em thấy cái mặt chỗ này chứ bạn nói ở đây là mình không nói là cái tầm quan trọng của những cái công cụ online này, cái technological devices này, mà mình đang nói cái mặt là họ không phải gặp face to face, vì vậy giảm được cái khả năng lây nhiễm, đúng không ạ? And of course, they can do this due to the different technological devices, such as mobile phones, laptops, and so on. But I think you can see that Tiếng has a wide range of lexical items here. Technological devices, and then he justified this. But I think maybe remove this for now. Okay, you can remove this bit for now. At the moment, I think I need to use track changes, but let me see. So I need to copy it into my Word document, and then so you can remove this for now. Okay,
in the following point, and then you might give here, you might provide one more sentence here, okay? One more sentence here, and then so that to make it complete, right? So in terms of completeness, I think maybe you can provide more, I think one more sentence here. You give, okay, for instance, for example, so that I think you can give more information. In the following point, so you say that now this is your word, virtual classrooms are extremely convenient for teachers to design their lessons in this manner. Sao lại bạn lại dùng cái điểm này? In the following points là sao ạ? Ý bằng tiếng nói muốn nói gì ạ? Dạ, ý em là ở cái ý tiếp theo ấy cô nào, mà chắc em sai từ bị sai. Okay. Yeah. Okay. It's good. Virtual classroom. Okay. So to begin with, next. Okay. Virtual classroom are extremely convenient for teachers. Hồi này là trong cái câu chủ đề của em chỉ nói là students thôi. Mà ở đây em lại nói qua teachers nữa. Vậy thì cái đoạn văn này dù mình việc tư vấn rất là đa dạng và rất là nhiều tư vấn phong phú, nhưng mà mình bị đi lệch so với cái message, cái thông điệp mình đã đặt ở đây rồi. Và em thấy cái câu chủ đề của bạn là câu này. Đúng không ạ? Thì em chỉ thấy là students quan trọng đối với người học thôi, thì bạn trong đoạn văn bạn phát triển cho là nó quan trọng cho cả giáo viên nữa, ngay cả đây nữa. Nếu như vậy thì em phải đổi lại for both for teachers and students, đúng không ạ? Như vậy thì mình sẽ bỏ vào teachers and students. Thì nếu như vậy là cả cho teachers và students, ok, thì như vậy nó mới, cái thông điệp của mình nó mới consistent với cái câu chủ đề mình đặt ở trên này ạ. Ok. And virtual classrooms are extremely convenient for teachers to design their lesson. So why do you say that virtual classrooms are extremely convenient? Why is it convenient? Các bạn là in this manner là nó cũng rõ theo cách này. Tại sao mình nói là giáo viên có thể tiền lời để thiết kế? And then you have to say, virtual classrooms are convenient for teachers to design their lessons. For example, they can integrate, right, audio input, audio visual input, or video, or they can use design activities for students to use to interact with the chat box through the Zoom application, for example. So I think you just mentioned idea, but I think this idea needs to be developed further. Cái ý của bạn Minh Tiến nói ở đây là cái virtual classroom là tiền lời cho giáo viên thiết kế bài giảng. How convenient is it? How convenient? So you have to say, for example, teachers, you can say something like this. For example, teachers can integrate, audio, visual, visual materials into their lessons. Okay. And what? And design, activities. Now I'm just giving you an examples, and then I don't mean my example is the best, but I think you need to develop your ideas further, right? Activities, by letting students to interact with the chat box in Zoom, for example.
Now, last week we talked about, okay, the 2 features of gold, right? So it is beautiful and it is useful, right? So, and then they justify why it is beautiful, right? So they can stay there for a long time without being, okay, eroded or something else, right? And then it remains beautiful for a long time, for example, and it is useful. And how useful is it? Is used in many industries, for example, and to do what? And to do what? Letting students interact, not to interact here. Letting students interact. Ở chỗ này là động từ nguyên mẫu này em ha. Dạ, chị có nói như vậy, cái bằng tiếng là mới nói là virtual classrooms are convenient for teachers to design lesson. Thì khi cô chấm bài của mấy em, cô sẽ hỏi là how convenient? Or why is it convenient? Nếu như bài của bạn nào mà bị câu hỏi nhiều như vậy, nghĩa là cái ý của mình phát triển chưa rõ. Vậy thì chỗ này mấy bạn thêm ideas, you give examples, right? Câu của bằng tiếng là students can get more motivated through the teacher's lively lectures and manifold stunning slides. Okay, that's I think this sentence is good, right? And then lively. What do you mean by lively? Because it has a lot of beautiful pictures or audio visual materials. Yes, so our visual, it's visual material, audio visual materials could include video, audio materials, could be pictures and photos and so on, right? I think this sentence is good. But I think before you have that sentence, you need to have something like this. And therefore, okay, their learning qualities will be upgraded day by day. And then you say by and large and what. So you haven't completed it yet, right? Is it right? Tiếng? Yeah, by and large. No, I mean, you haven't completed your paragraph yet, right? Yeah. So you say no, okay. Yeah, so no, you haven't. Yeah, I think, but it's good that within the time limits, right? So last week I asked you to write a topic sentence, and then you have 15 minutes and 20 minutes to write your paragraph. But I think I would like to say congratulations to those who completed within the time limits, within that time constraint, right? And then you were able to complete your paragraph. Even those, for those who haven't, for those who were not able to complete the paragraph within time, I think that's okay. And then I can see your entries, right? Your submissions. And for each entry that you put here, you place here. And I think you get recorded for your contributions to the class. And also, and that will give you some extra marks at the end, and they will be added up to your total marks. Okay, so think about the way that I have shown you how you can develop your idea further. Vấn đề cô nói ở đây là mấy bạn nhớ phát triển cái ý đó cho đủ á. Ý là giả sử lý do đầu tiên là nó giúp, giả sử online learning giúp bảo vệ sức khỏe, đúng không? Giúp bảo vệ như thế nào? Giả sử không có tiếp xúc gần thì đỡ gây lây nhiễm, không có tiếp xúc gần thì đỡ làm cái gì nữa, đỡ gây nhiễm cho cá nhân, rồi cho cộng đồng, những sự mình nói rộng hơn là chẳng hạn, vân vân, đúng không? Giả sử một cái argument này, cái lý do đầu tiên là mình viết một lý do là mình sẽ có 2 câu để phát triển cái này. Giả sử mình tương trong cái bài của em, giả sử là em có 2 ý, đúng không ạ? Giả sử bài của bằng Minh Tiếng em thấy có 2 ý này, mấy bạn để ý. Bởi vì writing is an art. Writing is an art. If you know how to write, you can write well. But if you don't know how to write, even though you have a lot of vocabulary, and your paragraph might not function well. Giả sử đây không phải nói bài bằng tiếng, nhưng nói chung là khi mà em viết á,
ngoài cái sự phát triển đầy đủ ý rồi này, giả sử mình có lý do thứ nhất á, là mình nói là online learning giúp bảo vệ sức khỏe của giáo viên và người học. Thì giúp bảo vệ như thế nào, mình cho lý do là mình giải thích, bởi vì không phải gặp trực tiếp thì phải tránh đi lại, tránh ghi lại, tránh cái nguy cơ lây nhiễm vân vân chẳng hạn. Thì tránh nguy cơ lây nhiễm thì như thế nào, thì họ không phải có suffer từ cái bệnh này, đúng không ạ? Họ không phải chịu những cái cơn ho, họ không phải chịu sốt, họ không phải. Mình giải thích nói thêm một câu nữa đi, chỗ này giả sử như vậy. Rồi lý do tiếp theo là nó tiền cho giáo viên thiết kế bài giảng. Tiền cho giáo viên thiết kế bài giảng là vì sao tiền chứ mình nói không như thế lắm được, đúng không? Mình phải giải thích. Thì em thấy cái lần tuần trước đó, mình học là mình sẽ thấy là for each supporting sentence, right? For each supporting sentence you need to provide examples or reasons, or even you relate to your very own experience, or you cite people, you use quotes, and then it's your own experiences. Mình giải thích, mình cho lý do, mình cho giải thích, mình có thể dùng cả cái facts, mình có thể dùng cái trải nghiệm chính bản thân mình có thể trích dẫn người khác để mình có thể chứng minh cái điểm này. Cái lý do thứ hai đó là bằng tiếng nói là virtual classrooms are extremely inconvenient. So if this is the sentence that I have added, right? If you do not have this sentence, câu này là câu cô thêm vào, nếu cô không thêm vào thì cái ý của bạn chưa đầy đủ. Và cái câu này là câu tốt, một cái câu I think it's a good one, it's a good follow up on this one. And once you have written your topic sentence, and once you have explained or illustrated your message, right? And then think about the balance between the different arguments within your paragraph. Điều nữa, một số bạn cần để ý nữa là nếu chúng ta viết phát triển ý của từng cái lý do này, đúng không? Từng cái argument này, argument one là như thế này, mình phát triển đầy đủ rồi, completeness. Cái tiêu chí tiếp theo của mình trong tiêu chí chấm đoạn văn đó là completeness, right? Thì giả sử ở đây có như bằng cái ý đâu họ có nhiều ý quá, họ giải thích tới 4 câu lúc 5 câu, mà qua cái ý này, ý thứ hai, cái ý thứ hai là cái ý next, sorry, cái ý next này, giả sử ở đây cái ý đâu này mà bạn có nhiều ý quá, mà bạn viết tới 5 câu. Còn ý next này khi đó mấy bạn ở phần sau là mẹ em bắt đầu thấy đuổi, vì mấy bạn em áp lực thời gian, mẹ em làm chưa xong, bắt phải nộp bài đoạn văn rồi, thì mình có được một câu ấy thì vậy nó mất cân đối. Và khi mà em viết cái đoạn văn của mình ra, so an outline, I think it's an outline is very important, right? So you have an outline for your paragraph, and then you have your topic sentence, your topic sentence, right? And then you have arguments one. Okay, and then you have arguments two. So you have, I'm sorry. Cô không quen sửa ngay ở trên cái file này. Okay. Oops. So argument one. So you have argument one and argument two. Cái sự bằng minh tiếng nó có hai cái arguments rõ ràng, đúng không ạ? So your topic sentence is, online learning is very important or vital or crucial, whatever words that you want to use. And then arguments one, okay, it protects people from, the contraction of COVID-19. And argument two, and then it helps teachers to design, interesting, good lessons, for example. And then you give examples here, examples, reasons, whatever. And then you anticipate how many sentences you have here. You provide 2 examples, and you might have 2 sentences here. And then go to this one and see how many. You also provide examples and reasons, right? And then relate to your experiences as well. So go back to the PowerPoint slides that we have last week, and then see how you can develop your topic sentence.
Đây tranh luận thứ nhất mình phải cho ví dụ, giả sử mình dự kiến là có 2 ví dụ khoảng 3 câu 2 câu, thì mình thấy ở đây mình có 2 câu 3 câu mình thấy bắt đầu được rồi, mình dừng lại để mình viết cái phần này. Chứ không mấy bạn tập trung giải thích cái này rồi qua cái này nữa là còn 5 phút hết giờ là mấy bạn chỉ được viết một cái câu là lý do thứ hai là gì, là it help teachers to develop, chẳng hạn to design to create or devise their lesson plans in an interactive manner, for example. Thì như vậy thì mình chỉ viết được cái lý do thứ hai mà mình chưa cho ví dụ gì cả là hết giờ. Vậy thì cái đoạn văn này nó bị mất cân đối đúng không em? Is it right? So think about the balance of arguments that you put into your paragraph, and you should be smart, right? Mình đủ thông minh là ở đây mình thấy mình sa đa gọi này. Giả sử đoạn này mình có nhiều ý mình viết. Và khi qua lý do thứ hai mới viết cái lý do là hết giờ chuông reo chẳng hạn, phải nộp bài. Thành cái đoạn văn mình cũng đầy đủ ý và nó bị lệch, nó bị mất cân đối em. Vậy thì chúng ta hãy plan your paragraph. I would like you to pay attention to planning, outlining your paragraph. Some of you, just when you receive the topic and then you start writing and you write. And then if we have the physical classroom and then you look around your friends and then you see, okay, people are writing, and then you feel worried because you need to write something. And then you go straight into writing without thinking beforehand, right? So I think that is not good. Đôi lúc khi mình nhận đề là mình thấy bạn mình cũng sao, mấy bạn việc mình cũng thấy lo quá, mình bắt đầu việc để cảm thấy yên tâm là mình có việc. I don't think it's a good strategy, và như thế nó không tốt mà em. Mình suy nghĩ đã. You should spend about 5 minutes reading the topic, thinking about your message, thinking about the different words that you might want to use for this paragraph, and think about the outline, think about your topic sentence, think about the balance of ideas, think about the balance of arguments in your paragraph. Okay, balance. But if you do not plan beforehand, I think you rush, and then you end up producing a paragraph that is not to your standard or to your intention, for example. Mình vội quá đến lúc mình hết giờ thì mình cái bài viết của mình nó sẽ không cân đối, hoặc là nó chưa phát triển được đủ ý, vân vân. Thì ở đây mẹ em có một cái thói quen 5 phút thôi, mẹ em đọc đi, mẹ em gặp chân giữa những cái keywords như là online learning, mình bắt đầu nghĩ đến những cái trường hợp khác, những cái so synonyms, you think about synonyms, antonyms, the different ways to say the same thing or and so on. And also you can diversify your vocabulary by using nouns or adverbs and verbs, adjectives. Một cách khác mà em có thể nói, khi nào mình cũng dùng động từ hết á, thì đôi lúc mình phải dùng danh từ, mình dùng tịnh từ, thì như cái từ vựng của mình nó đổ ra, đúng không? So how you pour, how you display your lexical results in your paragraph. Mình đổ cái từ vựng của mình ra trong cái đoạn văn thì người viết chậm họ rất là ấn tượng chẳng hạn. Và họ có thể thấy được cái bạn này về trình độ ngôn ngữ rất là tốt. Họ có thể là ví dụ cái ý tưởng nó mất cân đối, thì cái ý tưởng mất cân đối này về lạc đề này, vậy là nó không phù hợp với câu chủ đề. Cái này nếu mà mẹ em viết mà bị lỗi như vậy thì cô trừ điểm nặng hơn cái lỗi về language, because that is the global errors. So we have global versus local errors. Lỗi global là cái lỗi liên quan đến message, cái lỗi liên quan đến consistency, connection, and local errors, maybe a grammar mistake, a spelling mistake, and so on. Okay. Now I would like you to take notes and think about the balance of your arguments. Think about the different words that you want to use in your paragraph.
think about outlining your paragraph before you start writing, because otherwise I think you end up writing maybe random sentences, right? And Tiến, you haven't concluded your paragraph. Bằng Tiến, giả sử ở đoạn này rồi, bây giờ bạn hãy viết tiếp một câu kết luận chẳng hạn. So think about this. Think about your concluding sentence. Okay. Now, here, I would like you to pay attention to this. Don't use abbreviations when you do your academic writing. Chúng ta không viết tắt khi chúng ta viết học thuật, em. Chúng ta không có viết tắt ạ. Em không viết tắt hả? They do not need. Em viết full ra, writing full, they do not need. So academic writing, it's a kind of formal writing, right? So do not need here. Mấy bạn đừng viết tắt, mấy bạn không có viết là it's I'm gonna, rồi want, don't, and so on. Don't use abbreviations and contractions. I think you use formal language here. Okay, that is one of the things that you need to pay attention to. Okay, don't use abbreviations, and then don't show the examiner or rater that you are lazy. For example, you say that I have a washing machine, a fridge, a microwave, blah, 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 blah. Mấy bạn giả sử việc một cái câu như vậy. I have a washing machine, a fridge, and microwave, và mấy bạn chậm nghĩa là còn nữa. Hoặc là mấy bạn dùng là etc, right? Hoặc là mấy bạn sẽ dùng là vân vân. Or you can say, but it's not good, right? It's not good at all. Oops. You say and so on. Có nhiều bạn lấy việc là etc. Chẳng hạn. This is laziness. You can use, and I think this is, you should avoid this. So on thì còn đỡ hơn là mấy bạn việc chậm như thế này, nhưng mà tất cả đều thấy là mình không có, mình việc chưa đủ trang trọng mà em. Vậy thì chỗ này bạn đang thay đổi cho cô được ạ. I have a washing machine, a fridge, a microwave, and thay vì mình việc chậm lên, mình rất là lazy, mình mệt, mình việc chậm, hoặc là mình thiếu từ chẳng hạn, hoặc mình không có thời gian mình việc hết. Nhưng mà bạn hãy viết là and other household items. Okay, right. Thay vì mấy bạn viết chậm là I have a washing machine, a fridge, and microwave, chậm thì mấy bạn sẽ viết là and other household items. Remember, you are doing academic writing. Mình đang viết học thuật, đúng không? Ngoài trừ khi mà bạn viết email cho người bạn, viết postcard, vân vân. But I think and other household items. So do not use this. Mình tránh cái cách viết như thế này, chúng ta bỏ đi ạ, mẹ em ha. From the very beginning, chúng ta tránh như vậy để cho cái bài của mình nó trang trọng, ok? Không có việc chậm, đúng không? Không có việc vân vân. So you can say and then you can say okay, I have another example. I have a laptop, right? An iPad, an iPod, for example, and then you dot. I don't think it's good. And then you replace these dots and other what? Give me a word. Instead of dot, you should have
You should have what? Thay vì mình dot thì mình sẽ viết cái gì? And other gì mẹ em? And other, you can use the word that Tiếng has used in his paragraph. And the other technological devices. Okay, great. Thay vì cái chỗ này mình chậm thì mình mất cơ hội cho người học biết là mình cũng biết cái từ này. Or digital or electronic devices or digital devices, right? Right. Okay. If you can do this, vậy mấy bạn tránh sự cầu thả là chúng ta chậm. Ví dụ mình có thể là mình không đủ từ. I think, and you need to avoid what? What else do you need to avoid? You need to avoid using, okay, people, stuff, and things. They say on purpose words. So you need to avoid, right? Avoid on purpose words. Mẹ em tránh những cái từ mà nó dùng cho nhiều mục đích. Mấy bạn ghi people, things and stuffs. Mấy bạn viết cái từ cụ thể thuộc cái nhóm đó. Individuals, right? Many people claim that. Okay. But if you use a lot of, okay, people, help people do this, help people do that. Help teachers and students. Help individual learners. Chẳng hạn. Như thế mình đẩy cái từ vựng của mình lên thì nó sẽ ok hơn ạ. Okay. So Minh Tiếng, so I send it back for your reference. Cô chỉ gửi lại để bạn tham khảo. I think maybe think about my comments and my feedback, and I would like every one of you to go back to your paragraph and make any changes as you wish. Think about whether you have ... or not. Think about your completeness, the completeness of your argument or your argumentation. Think about, okay, think about the examples that you give. Think about the consistency of the message that you gave in your paragraph. Lần trước mấy bạn đã nộp bài rồi, cô đã recall cái phần bài mà em nộp để mấy bạn lấy điểm cộng, đúng không ạ? And after today, and because you have seen the way that I look at your paragraph, and then you go through your paragraph again, and I should give one more sentence here because it's not enough. Mình xem lại thử mình mất cân đối đoạn văn không? Đoạn văn mình phát triển đầy đủ chưa? Mình lập từ chưa? Mình có dùng viết tắt không? Nếu mình có viết tắt thì mình tránh đi. So I'm helping you to practice so that when it comes to the first midterm test, and then I hope that you get a good mark. Cô sẽ giải thích và cô sẽ feedback để mẹ em aware, để khi mẹ em viết và cái bài midterm đầu tiên sẽ điểm cao, mày em sẽ được điểm cao chẳng hạn. Vì mình đã luyện tập thì mình mong muốn là mẹ em viết tốt, đúng không ạ? But I think once I have given my comments, and then you do not leave them there, right? So go back to your paragraph. Think about what else you need to do to improve your paragraph. Do I use contractions, abbreviations? Tôi có dùng chữ viết tắt không? Có. Okay, write them in full. Okay. Should I show? Do I show that I'm lazy by using ... And do I use a lot of words that has people, stuff, and things? Think about other words that you might want to use. Okay. So how many reasons do I have? I have 2 reasons. How many sentences do I have? How many arguments do I have? I have 2 arguments. How many sentences do I have for arguments 1? 5. And how about argument 2? 2, 1. So it's not balanced. Think about that and fix the balance of your paragraph. Okay. Is there any sentence in my paragraph that does not support the main idea of the paragraph, the topic sentence? Có câu nào trong đoạn văn của tôi không phù hợp với cái câu chủ đề không? If yes, remove it.
Nếu có mấy bạn bỏ đi trước khi cô chậm, bởi vì khi cô chậm thì nó sẽ, nếu mấy bạn bỏ vào thì bị lạc đi, đúng không? Tức là bị lạc khỏi cái thông điệp chính, thì là như vậy. Okay, think about that. Yes. Okay. Okay, and think about your outline as well. So I think this last week I show you how to write a paragraph, and this week I give you comments on your own paragraph, right? And next week you have some more practice in from the textbook. Now the materials, your textbook, right? And then you have more exercises and activities with regards to the writing in the book. And then I encourage you to download the materials from the LMS, and then you do the exercises for yourself. Trong sách là có các cái bài tập như là dần dàng, cấu chủ đề, rồi các cái bài tập nhỏ liên quan đến việc đoạn văn trong sách đấy. Thì cái phần đó cô nghĩ là mấy bạn làm được, mấy bạn vào, mấy bạn làm, hoặc là tuần sau cô sẽ cho vào làm nhỏ mấy bạn làm. Nhưng cái phần lý thuyết á, phần giảng lý thuyết mình nắm được cái cách mình viết á. Please, I think for those, even though you say, oh, it's boring, but I think if you know how to write, you can write so well. It's the art of writing. It's a science. I think writing is an art. It is also a science. So I think we should be aware of how to write so that we can write so well. Okay, it's very important. Okay, and I think so the more you write, the better you will become. And I think one good way to improve your writing is to read and imitate the way that people write. Okay, so I open another file. Cô sửa thêm một bài nữa mà em ha. Ok. Bài của Diệu Huyền đúng không ạ? Ok. And next week I pick other students. So this week I pick Tiếng and Diệu Huyền, and next week I pick your other students' paper. And if I have time, and I might go to more papers so that you can have feedback. Okay, now let's see. Online learning has two main benefits for students in this modern world. Very good, great, very clear. Bạn Huyền có câu chủ đề rất là rõ ràng. I think this is good. Okay, great. First and foremost, okay, I think very clear signaling of what you're going to do. Students can avoid contracting coronavirus and protect their own health. Okay. And then how can they avoid? So I think explain a little bit here, and I'll see whether you have explained it here or not. In this pandemic world, the danger affecting coronavirus is extremely high, especially in offline learning. So why do you say in offline learning it's higher? The risk is higher. I think you make the same, I think the same style of writing here. Ở đây em nói là online, ở đây có thể bảo vệ được đúng không? Thì bảo vệ như thế nào? Thì bạn nói là cái nguy hiểm ở cái offline là nó cao hơn, đúng không? The danger of getting or contracting, right? Or you can say the risk. I think the risk, the nguy cơ, okay, is higher. Or is extremely high. I think that's fine. Excuse me. In offline learning. Good. I think it's a nice word. Very good. Offline, online. Good word.
And then how and why. I think bằng việc hai câu này cùng một ý ạ. Thứ nhất là có thể tránh được virus, bảo vệ sức khỏe khi học online. Rồi câu thứ hai là cái nguy cơ mà lây nhiễm thì nó cao hơn hoặc rất là cao ở offline. And how and why, I think explain. Chỗ này là so Huyền, I think about how you can explain. I think I don't need to go into more details because I have explained in tiếng paper, right? Cô giải thích bên cách của bằng bài của bằng tiếng là cách chúng ta phát triển ra như thế nào. Mình nói tránh như thế nào. Ví dụ em nói là for example, the risk. Em có thể nói là for example here. Hoặc là em viết cái câu này thì em phải phát triển nó lên như thế nào, mấy bạn xem lại cách mà em viết. For example, when students sit next to each other, talking, socializing in a physical classroom, in an offline classroom, and then they can spread the virus. They can spread the virus, and then maybe more people in the community will get affected, for example. And it will create more difficulties for students if they get COVID-19. Okay. So why this? What do you mean by create more difficulties? I think you need to be consistent. So the first benefit is what? First and foremost, virtual learning helps students to avoid contracting coronavirus. For example, by studying online, they do not have to interact physically with other students, right? They do not sit next to each other, socializing, blah, blah, blah. Thus, they can, they can reduce the chance of getting the virus, and also they help, protect other people's health by preventing the spread of the COVID-19 or whatever you want to say here. But I think, think about this. Furthermore, the next reason, students can save money, yes, from not using petrol for traveling to university. Yes. Okay. In the world with the war between Russia and Ukraine, I think you're very updated about, the world news, right? The price of petrol is rising every day. So if learners can learn online, they can save lots of money. Okay, now, this is informal. Em viết từ học thuật rất là nhiều, mà đến đoạn này mấy bạn dùng lost thì nó mất đi cái sự trang trọng rồi. Em đổi thành là a great deal of money. Okay. Okay, nice. It's a good wrap up, right? Okay, students can benefit a lot. You can say students benefit a lot from online learning in terms of health and finances, or especially for their health and finances. Or you can say, in conclusion, students benefit, or you can say online learning is beneficial in terms of what? Online learning is beneficial for its what? And then you can, I think about predicting something. Do you think that online learning will continue? And they are beneficial, it is beneficial, and think about the chance, or think about whether it will continue for a long time to come, or for some time to come. So you can say that online learning will stay with us for some time to come, for example. And then
besides, I think besides summarizing the main ideas, right? I think this is good, but a great deal of money. Chỗ này là cô mất cái tiểu chữ deal ở đây mà em ha. If the learners can learn online, they can save a great deal of money, right? Okay. But here you can save money, right? Save money here. And then you hear save money. You repeat the words. So how can you avoid this? Catching and here contracting, maybe okay. Ở đây nhìn thấy là mẹ em lặp lại là okay. Save money. Okay. And here finance is good. Another word, right? Okay. So you can say is time what is costly. Okay, costly. Think about these words. Think about whether you can use these words or not. Okay, to avoid repeating here. Okay. Okay. Or you can say if they the price of petrol is rising every day, so online, if learners can learn online, they can they can reduce the financial, they can reduce the budget spend they can help their parents to cut down on some of the budget, for example. So think about how you can avoid this. Okay. Or you change the way that you write, right? Okay. Or you don't want to write in this way, and then you might think about you use students and you use learners. That's fine here. Okay. I think basically, I think this is a good paragraph. Except the first arguments, right? Ngoài trừ cái ý đâu em bằng Huyền, ta giải thích lại hoặc xếp lại, đúng không? Thêm một chút thông tin nữa. Okay. All right. And as you can see, I think you Huyền, and I think you have many good words here. Many online learning, offline learning, right? Disease, virus. Right, save money. So you can change a little bit here. You can have finance. Use finance as a noun and think about financial as an adjective, right? Financial resources. Financial resource, tức là cái thay vì mày bằng nói là tiền, mày bằng có thể nói như vậy budget. They can reduce their budget, for example. Budget. Thay vì mình dùng từ money, mình có thể dùng từ budget, mình có thể dùng từ cash. Okay? Thì từ vựng tránh lặp lại money mà they can save a lot of cash. They can save a great deal of cash, or they can reduce their budget here. Em đổi đi một chút nữa chỗ này. Okay? All right. So now I think we should go to Unit 1 and see what we have in Unit 1. So we go to LMS. So I log into LMS and I show you what we have in Unit 1. Cái bài của bạn Diệu Huyền tốt rồi, nhưng mà em nghĩ lại cái cách cái ý cô comment, và vì cô comment cái bài của bạn Tiến rất là kỹ, vì bạn là bài đầu tiên, cho nên những cái bài sau mà nếu lặp lại cái lỗi đó thì cô sẽ nói ít hơn nữa, chứ không phải là bài của bạn Tiến sao cô lại nhận xét kỹ, mà qua bài bạn Huyền là
Nhưng sẽ không kịp, bởi vì cùng lại cái ý để sự trừ viết tắt thì cô nhấn tiền cái bài bằng tiếng là cô giải thích luôn. Thì mẹ em xem lại cái bài của mình. So I think you have about 5 minutes. Go to your paragraph and then you can change there. If you have used contractions, if you repeat words, think about how you can change them for I think for 10 minutes. Do it, please. You do it, please, for 10 minutes. Bây giờ mỗi bạn đều có cái bài viết của mình ở trên Drive rồi đúng không? Trong cái link đó. Sau cái phần sửa bài của cô, mẹ em vào xem thử mình các cái argument của mình, các cái ý phát triển nó cân đối chưa? Mình có chữ viết tắt nào không? Mình vô mình viết đầy đủ ra. Mẹ em không cần save nữa, mẹ em sửa là nó nằm ở trên đó rồi đúng không ạ? Ok. Bài bằng Huyền vào fix cái argument one đi là được đúng không ạ? Và đổi cái save money, đổi một từ nữa là được rồi. Ok. So you're welcome. Right. So you have 10 minutes, you go and fix your paragraph. Giả sử argument 1 mình có 2 ý, mà argument số 2 mình có 5 ý, vậy mình cân đổi lại thêm một chút, đúng không ạ? So you have 10 minutes to do this. Or I think, or maybe you can do, you can fix your paragraph. Would you like to do the fixing now, or would you like to? I think you should do it now, right? Otherwise you forget. Okay, do it now.
Em có slides cô hướng dẫn ở trên màn hình ạ.
Okay. So have you finished fixing your paragraph? Viết nhí. So yes, I'm done. So you're done with your paragraph. So what have you fixed? Would you like to show us what you have fixed? Just some vocabulary, some words. Okay, so which words you fix? I paraphrase the words from the top of sentence and would you like to show us your paragraph? So now let's see your paragraph. Where is it? Would you like to share? yeah, yes. Okay, you share from your end, right? So and Tiang, I can see your concluding sentence here. I think that's a good one. Okay. Tiang, so by and large, virtual classrooms are really helpful for both teachers and students. And then remove a lot because you already say really helpful, right? Em để dùng là really helpful thì a lot là em bỏ đi là được. Từ a lot phía sau được chưa? Tiện nghe không? So, bằng Tiện, are you there? Bằng Tiện đi đâu rồi à? Hay là bằng Tiện nghỉ rồi hay sao, đi đâu? Okay. Bằng Nhi. Okay, Nhi's paragraph here. Now let's see. I can share and then you talk about what you have fixed, right? So this is Nhi's paragraph. Đây là bài của bằng Nhi mà em. So Nhi, can you talk about your paragraph? Oh, I'm sorry. I think this is not yours. So I think I copied the wrong one. So as everyone can see Nhi's paragraph in the chat box. And okay, here. So as you can see here. So Nhi, so can you talk about what you have changed or not? So it's here. You have changed what? I changed the word younger generations from the topic and the generation of youths in the conclusion. Oh, so this is the only change that you have made? Yes. Okay, that's good. That means that your paragraph is already good, right? Ý cô hỏi là em chỉ đổi so cái bài original and cái bài mà sau khi cô comment bài mấy bạn thì em chỉ sửa một chỗ đây thôi đúng không? Is that right? Yeah. Okay, right. Okay, now let's see. Younger generations are more likely to move to cities in search of better opportunities. So you picked this topic, right? This is your own topic, right? Yeah. Okay, so in the remaining paragraph, and people are expecting to see how you explain young people are more likely to move to cities. First of all, the city is a large area where they can have more chances to study. So the argument here, you say that younger generations are more likely to move to cities than old people, right? Do you mean in that way, or you mean that large cities are inviting or offer a lot of opportunities? So this is the argument. I think this is the message that you need to be sure, right? First of all, the city is a large area. They have more chances to study. It has better. So I think you structure your argument in the other way around, right? Như bằng Nhi thì
structure cái tranh luận của em theo cái ngược lại là em bắt đầu cái ý chính là city, thành phố là có cái này, thành phố là có cơ hội giáo dục tốt hơn, thành phố là có nhiều cơ hội học hơn, vì vậy họ có thể có nhiều bằng cấp hơn, vân vân. Dạ cô, tại vì cái đây là này ở trên nhiều đất nước là kiểu như là người trẻ là họ rời cái miền quê để đi tới thành phố á, để mà học tập á, và cái nguyên nhân để mà tạo ra cái điều này là gì á cô? Thì cái ý của cô nói là nếu như em nói là cities are more attractive to young people in search of better opportunities. Cái câu chủ đề của em rất là hay, nhưng mà khi đọc câu chủ đề của em là cô mong đợi là em sẽ là giải thích vì sao là giới trẻ là họ có khả năng là họ sẽ di chuyển đến thành phố lớn để tìm kiếm cơ hội nhiều hơn là người già. Bởi vì em đặt vấn đề là more likely to, thì đây em đang so sánh mức hơn đúng không? Người giới trẻ là họ có khả năng, họ dễ mà di chuyển đến thành phố lớn hơn người lớn tuổi như nữa. Thì cô sẽ mong đợi cái mặt của em viết sẽ là người trẻ là vì họ trẻ, họ muốn thử nghiệm cho nên họ ra đi đến những thành phố lớn, vì thành phố lớn là có cái giáo dục tốt hơn, vân vân. Thì cái giáo dục tốt hơn ở thành phố lớn là chỉ là cái ý phụ thêm, còn cái ý chính của em là tại sao người trẻ là họ dễ di chuyển hơn, họ có thể di chuyển hơn, bởi vì do cái cách mình shape cái argument của mình ở đây, cái cách mà mình viết cái câu chủ đề á. Đọc cái câu chủ đề xong là cô chưa đọc cái câu cuối này, mà nếu cô như vậy thì người khác cũng như vậy đúng không? Thì cô sẽ mong đợi là em sẽ giải thích đó. So I'm expecting that you are going to explain why young people, young individuals are more likely to relocate to cities, into big cities, because they are young, they are full of energy, and they want to take risk in cities where there are hipster, there are a lot of there are more chances, more opportunities for jobs, for studies, and so on. Thế vậy thì vấn đề của em là ở đây là nếu như em muốn nói là thành phố, cities are an attraction for young people. You can say big cities are an attraction for young people who are in search of better opportunities, better jobs, better job and education, or better opportunities for education and work, for example. Vậy thì cái mặt của em là có vẻ như vậy. Nếu cái mặt của em là city, vì em bắt đầu là city này, the city, em bắt đầu the city, it đây là em cũng bắt đầu bằng city, chứ em bắt đầu là người trẻ, tại sao họ lại có khả năng dịch chuyển. Second, em cũng bắt đầu cái mặt là the city, vậy thì em có thể viết lại cái chủ đề của câu chủ đề it is cities. By working in city, young people. Vậy thì khi em bị mix ở đây cái thông tin chính của mình là cái nhân vật chính của mình là younger generations, or young people, young individuals. Right. So I think here you need to be consistent. And then I think your writing is very good, but I think you need to be consistent here. You can say young individuals are more likely to move to cities in search of better opportunities. If you want to keep that topic sentence, you need to develop your argument using, I think, fronting young individuals. Nếu mình giữ cái mặt này thì mình phải mở bằng những cái phát triển ý bằng là những cái người trẻ. Ở đây em bằng cái city ở đây, khi để xuống như này em bằng cái này, cho nên nó bị không consistent ở chỗ này thôi. Vậy thì ở đây em có thể giữ lại cái này và em đổi lại cái mặt first of all, young people are willing to take risks, and in this respect, in this regard, big cities cities offer more chances to study for better
they can find, you can say they can find better educational opportunities such as, thay vì mình dùng it thì bây giờ mình nói they can find, bởi vì cái mặt của mình đang nói là young generations. The city also has several inhabitants. Ý của câu thứ hai này em muốn nói gì ạ? Thành phố cũng có một vài người sinh sống là sao ạ? Dạ, kiểu thành phố là đông dân sống cho nên cơ hội việc làm phù hợp cho mỗi người, kiểu như khả năng Đông dân là cao. sao lại có several được? Several là một vài người chứ mấy, đúng không? You can say the city has a larger population, right? Vậy cái mặt của em là đang city. Nếu như mặt em city thì em viết lại cái câu chủ đề bằng cities. Cities are a good attraction for young people. Thành phố là một cái sự thu hút đối với giới trẻ. Tại sao nó thu hút giới trẻ? Tại vì nó có cơ hội giáo dục tốt hơn, tại nó có đông dân cư hơn, cho nên cơ hội việc làm nhiều hơn, đúng không? Còn nếu em viết ngược lại là giới trẻ có khả năng dịch chuyển đến thành phố lớn để tìm kiếm cơ hội. Tại sao họ có khả năng dịch chuyển hơn? Tại vì họ trẻ, họ có khả năng, họ sẵn sàng để take risk, để liều lĩnh, họ thẳng thắn để thay đổi. Do thành phố nó có như cái này, đó là cái cách mình reshape, cái cách mà mình shape ra, cái cách mình organize cái ideas, cách mình tiếp cận cái chủ đề, cũng là chủ đề cities và giới trẻ. Thì có bạn đặt cái câu chủ đề là thành phố là một cái điểm thu hút đối với giới trẻ, thì cái toàn bộ đoạn văn người ta sẽ viết là tại sao thành phố là điểm thu hút, tại vì nó có cái này, nó có cái khác, nó có cái kia chẳng hạn. Nhưng mà nếu em viết cái mặt là giới trẻ có khả năng dịch chuyển hơn người già đến thành phố lớn, bởi vì họ trẻ, họ muốn liều lĩnh, họ đầy năng lượng, vân vân. Bởi vì do cái cách em viết ở đây thôi ạ. Thì bằng Nhi để ý và bằng Nhi chỉ fix lại cái sự consistency ở đây thôi. And otherwise, I think you have good academic words. A bundle of 5 lucrative jobs. That means jobs that can give you a lot of money, right? So I think very good word. Career prospects from these areas. And this phenomenon, what is phenomenon? The phenomenon of young people moving to cities. Yes, I understand that, but I think when it comes to this point, and it is not clear. Giả sử từ cái câu đầu tiên cho đến cái câu kết luận này, cái this phenomenon là xa quá. This phenomenon refers to what? Refers to the fact that younger people are seeking opportunities in large cities, right? But I think it's a little bit, it's a bit of distance, right? So I think maybe you need to restate something here. Và cái câu kết mình cũng theo sau khi em là reshape lại cái mặt thì cái câu kết của em cũng theo cái mặt như vậy. Còn nếu em chỉ nói đây là một cái hiện tượng và em giải thích cái hiện tượng này thì nó cũng chưa thực sự là nó sát ở điểm này theo cái cách nhìn của cô về cái message ở đây ạ. Vậy bằng Nhi có thể là chọn cái mặt hiện tại như cũ như này, bắt đầu bằng city thì viết lại câu chủ đề. The city has now become an attraction for young people, young individuals who seek out better opportunities for education and work, right? So you can say the city now has now become an attraction for young individuals or generation, right, to seek out better opportunities for work and education, or for education and I don't know what. Nếu em dùng cái mặt này thì em sẽ bắt đầu city, thành phố có này. Còn nếu mà em bắt đầu bằng young people thì em sẽ phải ngược lại, phải lật ngược lại là tại sao giới trẻ, bởi vì giới trẻ như này. Okay, so you get what I mean? Bằng Nhi hiểu được cái ý của cô? Yeah. Okay.
Và như thế thì cái câu kết luận cũng reshape lại cho nó consistent hơn. So you have a lot of material here. You have good words. I think many academic words here. Okay. I think and I hope that you can benefit from my explanation here today. Now, before you stop, I would like you to go to LMS. Now I show you here. Trước khi chúng ta nghỉ, mẹ em xem này. Vào LMS, mẹ em xem Unit 1 here. So you download the course book, topic sentence. Mẹ em xem cái bài Unit 1. Có cái câu chủ đề và câu phát triển câu chủ đề. Em có achievement test. Có cái bài kiểm tra liên quan đến Unit 1. Thì cô đã tải lên đây này. Topic sentence của Unit 2. Unit 1 và Unit 2 là chúng ta tập trung là học về cách viết câu chủ đề và phát triển câu chủ đề. Đúng không? Thì mẹ em mở cái file ra thì mẹ em sẽ thấy như thế này. Mẹ em làm bài tập cho cô. Đúng không ạ? Mẹ em xem thử câu nào sau đây là câu chủ đề đúng. Mẹ em chọn. Đúng không ạ? Ok. Vậy thì đó là một cái cách mẹ em phải làm việc thêm ở nhà vì cô đã tải bài lên đó đúng không? Và tuần sau thì chúng ta sẽ, sau khi mẹ em đã làm bài tập thì cô sẽ đi nhắn qua cái phần đó lại cho mẹ em. Đó, mẹ bạn vào, mẹ bạn sẽ thấy ở đây là topic sentences here, topic sentences here. Đúng không? And tomorrow, I think, I'm sorry, next week, after I have gone to the topics of Unit 1 and Unit 2, and I give you another task, another paragraph to write about. And next week you write another paragraph. And I hope that the paragraph that you write next week is better than the paragraph that you have written now, right? And you have more entries and for your recorded good marks. Okay. Vậy mẹ em nhớ làm bài tập ở đây này. Bài tập ở trong sách cô đã tải lên đây và mấy bạn làm cho Unit 1 and Unit 2. Okay. And nhí. Và tuần sau cô tương tự như vậy, cô hy vọng là có thể sửa được 5 bài tuần sau chẳng hạn. Sau khi cái bài đầu tiên cô sửa thì nó lâu hơn bởi vì nhiều thứ cô cần nói, và sau thì cô sẽ những cái lỗi lặp lại thì cô sẽ chỉ ra cho mẹ em thôi. Đúng không ạ? And Nhi, I think you can mark attendance. So we have 42 students today. Nhi nhóm trưởng phải Nhi? Yeah. Nhi để ý là hôm nay chỉ có 42 bạn học thôi. Okay? Yeah. Okay. I'll see you next week. Em nghỉ hả? So remember to do your homework and I see you next week. And next week you write, I think, another paragraph.